Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục làm một công thức trong quyển sách tiếp. Bánh của ngày hôm nay mà chúng ta làm thì nó sẽ là sự kết hợp chủ yếu giữa vị táo và vị caramel. Và nó sẽ có 4 tầng như thế này, nhìn khó nha. Thế hãy cùng làm với Tư nhé. Để làm được chiếc bánh này thì đầu tiên chúng ta cần tập hợp sức mạnh của Avenger. Và bên cạnh đó là một quả táo. Và giờ, dưới sức mạnh của bác sĩ Trang, chúng ta sẽ dùng đến sức mạnh của con sen. Chẳng mấy chốc mà quả táo đã đầu hàng và bị đột vỏ. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cắt phần táo này ra khỏi cái phần lõi của nó. Và sau đó thì chúng ta sẽ cắt nó ra thành các miếng bằng nhau. Cái phần này thì không cần cắt thiết là phải thái nó ra các miếng mỏng quá đâu. Cái miếng này nó hơi dày dày một chút cũng được, vì chúng ta sẽ caramel cái phần táo này mà. Tiếp theo thì sau khi làm nóng chảo, chúng ta sẽ cho bơ và đường. Đây là cái phần mà mình thấy trong cái sách nó mất dạy nhất luôn á. Nó không ghi cái liều lượng cụ thể. Tất cả những gì nó nói là hãy cho đường ngập vào bơ và sau đó thì cứ đun táo lên là được. Trời ơi, đường ngập bơ là thế nào nó đủ cơ chứ? Cái ai mà biết là cái chảo bao nhiêu. Thế nên cuối cùng thì mình đành tạm ra với cái lưu lượng này. Thấy nó cũng hợp lý. Chúng ta cứ tiếp tục đun táo cho đến khi nào mà nó chuyển màu. Chúng ta cứ tiếp tục đun táo trong tầm khoảng từ 5 đến 8 phút. Thì sau tầm thời gian đó là táo của chúng ta bắt đầu chuyển màu. Thì lúc này hãy lật mặt của bánh nhá. Lúc này là cái mùi bơ nó hòa quyện với mùi táo thơm khủng khiếp luôn. Mà hãy lẹ tay một chút nhá, không thì táo của chúng ta sẽ bị cháy đó. Sau tầm khoảng 10 phút thì táo của chúng ta đã vàng chín. Lúc này thì hãy để nó ra một cái khay và cho táo nguội lại là xong. Khi mà táo nguội lại thì ăn nó sẽ như kiểu táo bọc đường ấy, thơm mà ăn như mùi Ambelibe luôn. Bước tiếp theo thì chúng ta sẽ chuẩn bị phần mousse táo nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ bỏ vô cái cối xay 250g táo và 1 teaspoon giấm táo. Phần giấm táo nếu mọi người không tìm được thì có thể bỏ qua cũng được. Mình cho thêm cái bước này thì mình muốn cho cái vị mousse táo của mình nó chua hơn một chút đó. Mọi người cũng có thể thay thế bằng sữa chua cũng được, kiểu thơm thơm béo béo ngậy ngậy, ngon ha. Phần táo sau khi mà đã xay xong thì chúng ta sẽ bỏ nó qua một cái tô để nó vô tủ lạnh, và trong thời gian chờ thì chúng ta sẽ chuẩn bị nốt phần còn lại nha. Trong một cái nồi chúng ta sẽ bỏ nước lọc và đường vô. Úi dồi ôi rồi. Chúng ta sẽ đun hỗn hợp này cho đến khi đường tan hết và hỗn hợp hơi ấm là được. Trong một cái ổ khác chúng ta sẽ bỏ 33g lòng đỏ trứng vô. Cái này thì chắc là tầm 2 lòng đỏ, mình cũng không chắc nữa, chắc là tầm đó. Mọi người cứ cân đo cẩn thận nha. Và sau đó thì chúng ta sẽ vừa khuấy và vừa đổ cái hỗn hợp nước còn ấm ấm kia vô. Rửa sạch cái nồi vừa rồi và chúng ta sẽ đun phần nước mới cho đến khi nó sôi. Từ từ vặn nhỏ cái phần nước này cho đến khi nó chỉ còn sôi lim dim, và chúng ta sẽ cho cái âu trứng vừa rồi lên. Chúng ta sẽ đánh liên tục cho đến khi phần lòng đỏ trứng này chuyển sang một màu nhạt hơn là được. Nếu trong quá trình đánh mà thấy cái tô của chúng ta nóng quá thì hãy bắc nó ra khỏi bếp và sau đó thì đánh một vài giây, sau đó thì bỏ lại bếp nha. Khi mà sờ vô và thấy nhiệt độ trứng ở trong cái bát này nó tầm khoảng 70-80 độ thì bắc nó ra khỏi bếp và chúng ta cứ tiếp tục đánh cho đến khi nào nó bông hơn, kiểu đạt được trạng thái rebang ấy là được. Một cái ấu khác chúng ta sẽ lần lượt cho gelatin và nước vô, khuấy đều hỗn hợp, sau đó thì chờ 10 phút. Sau khi hỗn hợp đã đông lại thì chúng ta sẽ quay lò vi sóng trong tầm khoảng 15 giây và cuối cùng thì đổ vào hỗn hợp trứng vừa rồi. Cho luôn cả hỗn hợp táo lúc đầu, lúc này đã nguội bớt vô. Và cuối cùng thì chỉ cần trộn đều thôi. Lúc đầu thì nhìn màu của nó hơi ghê này thôi, chứ về sau mà trộn với cả kem tươi các thứ ấy, thì màu nó xinh hơn ạ. Trong một cái ổ khác, mình sẽ cho 135g kem tươi vô và sau đó thì đánh đều hỗn hợp này cho đến khi nó đạt đến trạng thái bông mềm. Khi mà kem của chúng ta bắt đầu xuất hiện vân, cơ mà vẫn chưa tạo thành chóp thì lúc đấy dừng là được nha. Lần lượt đổ phần kem táo vô và chúng ta sẽ trộn đều hỗn hợp này. Ở bước này nếu mọi người muốn một cái mousse của mình nó kiểu mượt và mịn hơn thì mọi người có thể dây qua cái phần táo này và chỉ lấy cái phần nước chắt ra từ đấy thôi. Nhưng mà mình muốn ăn cái phần mousse mà nó kiểu có vị táo nó đậm hơn một chút á, thế nên mình vẫn để nguyên như thế này. Khuôn hôm nay mình sử dụng là khuôn 12x12cm, bởi vì nó khuôn tới rời ấy, thế nên mình mới có xếp thêm một lớp bạo ni lông ở dưới để mà nhỡ đâu nó bị phòi ra. Sau đó thì chúng ta sẽ cắt bánh theo cái size này. Bánh này thì mình đã chuẩn bị từ trước, mọi người có thể làm theo video cũ của mình nha. Sau khi mà đã xếp xong cái phần táo caramel thì chúng ta sẽ lần lượt đổ cái phần mousse vô. Và sau đó thì lấy một cái spatula để mà chắc chắn là cái phần mousse này nó đã kiểu lan tỏa ra được khắp cả khuôn.
Cuối cùng thì chúng ta sẽ bỏ cái phần mousse này trong tủ đông cho đến khi nó kiểu hơi se lại thì chúng ta mới có thể để cái phần bánh lên trên mà không sợ vì nó bị chìm xuống. Sau khi mà sờ thấy cái mặt mousse nó không còn kiểu lỏng quá nữa thì bây giờ chúng ta có thể bỏ cái phần bánh sô cô la vô yên tâm và tiếp tục bỏ cả khuôn này vào tủ đông trong khi chúng ta chờ làm nốt phần còn lại. Bây giờ thì chúng ta sẽ làm phần kem cuối cùng là kem vị caramel. Trong một cái nồi chúng ta sẽ bỏ đường, nước vô và sau đó thì chúng ta sẽ caramel cái phần đường này. Các bước sau đó thì đơn giản lắm, chúng ta chỉ cần đun đường cho đến khi nó sôi và sau tầm khoảng từ 3 đến 4 phút thì nó sẽ lăn tăn như thế này và nó sẽ bắt đầu chuyển màu. Thì ngay cái giây phút mà khi mà màu của chúng ta đạt được ưng ý thì hãy đổ kem tươi vô và ngay lập tức khuấy liên tục, khuấy như không còn có ngày mai nữa. Khuấy đi các bạn, khuấy đi. Nếu như ở bước này mọi người khuấy không đủ nhanh thì có khả năng là cái caramel nó sẽ bị cứng lại và khiến cho cái phần sốt của chúng ta nó bị lợn cợn, nó không được mượt ấy. Còn nếu mà khuấy đúng thì nó sẽ mịn như thế này. Phần sốt này thì chúng ta sẽ để sang một bên và tiếp tục làm bước khác. Định nghĩa về sự nghèo khổ của các bạn là gì? Còn với mình là trong cả một video có mỗi một cái nồi, thế nên phải xài đi xài lại, xài xong cái này lại rửa, xài lại rửa, xài rồi lại rửa. Bước này thì về cơ bản sẽ giống như bước trước, chúng ta tiếp tục đun nước đường. Và trong một kéo khác chúng ta sẽ cho lòng đỏ trứng vô, rồi tiếp tục lần lượt đổ cái phần nước đường vừa đun qua cho vô cái phần lòng đỏ trứng này. Và cứ đánh đều cho đến khi nó hòa quyện. Vẫn tiếp tục là cái nồi đấy. Rửa xong còn chưa kịp khô mà đã phải lên video rồi, bị bóc lột sức lao động quá mà. Sau khi nước đã sôi thì chúng ta sẽ hạ lò thấp xuống và tiếp tục đánh cách thủy như lúc nãy. Chúng ta sẽ đánh liên tục hỗn hợp cho đến khi nào mà cảm giác sờ vô cái lòng đỏ trứng thấy nó ấm ấm mà không nóng bỏng tay là được, tầm khoảng 70 đến 80 độ á. Khi mà hỗn hợp trứng vẫn còn nóng thì chúng ta sẽ bỏ cái phần caramel vô. Sau một thời gian nghỉ trong tủ mát thì cái caramel của chúng ta đã đặc lại khá khá rồi, thế nên thì nó cần một chút nhiệt độ để mà có thể tan chảy hoàn toàn như thế này. Khi mà thấy hỗn hợp đã khá hòa quyện với nhau thì chúng ta sẽ bỏ phần gelatin. Cái này cũng giống như ở bước trước thôi, ngâm trong nước rồi sau đó thì quay lò vi sóng và tiếp tục trộn cho đến khi nó hòa quyện là được. Và đây là bước cuối cùng rồi, chúng ta sẽ đánh bông kem tươi cho đến khi nó đạt tới trạng thái bông mềm là được. Cho một nửa phần caramel lúc nãy vô và chúng ta sẽ hòa quyện nó. Và trong khi chờ thì hãy like video này đi, không thì hàng hắc đánh tôi đó. Chúng ta sẽ trộn nhẹ nhàng bằng phương pháp phâu để mà đảm bảo là bọt khí ở trong phần kem của chúng ta không bị vỡ quá nhiều. Cho đốt một nửa phần caramel còn lại vô. Và sau khi mà mình trộn ở cái bước này thì mình thấy để như thế này đẹp hơn đó, thế nên mình cứ để như bước này luôn. Nếu như mọi người muốn thì có thể trộn hoàn toàn cũng được. Cuối cùng thì chúng ta chỉ cần cho phần caramel này vô thôi. Lấy một cái thìa để mà dàn phẳng cái phần kem vừa rồi. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ để một lớp bánh hạnh nhân lên trên. Phần bánh này nếu như mọi người không có lò thì vẫn có thể áp dụng những công thức bánh không có lò cũ của mình, thế là chúng ta vẫn có thể làm bánh được nhé. Cho bánh nghỉ trong tủ đông ít nhất 3 tiếng và sau đó thì chúng ta có thể gỡ nó ra khỏi khuôn. Để mà có thể gỡ bánh đẹp hơn và tốt hơn thì chúng ta có thể dùng một cái máy sấy và sau đó thì sấy các cạnh xung quanh như thế này. Sau đó thì việc gỡ ra nó sẽ dễ hơn rất là nhiều ạ. Cuối cùng thì nhẹ nhàng và từ từ tách cái khuôn ra khỏi phần mousse. Và ta-da! Đây là cái bánh của chúng ta. Trời ơi, nhìn nhiều lớp không này. Bánh này thì sẽ có 4 lớp. Một là lớp bánh hạnh nhân này, lớp caramel, lớp bánh sô-cô-la và lớp táo. Nghe đến sô-cô-la và táo ăn với nhau thì không liên quan lắm nhỉ. Nhưng mà thề khi mà ăn thì nó cực kỳ lạ luôn á. Mà lạ kiểu ngon ấy. Tùy vào thứ tự mà chúng ta ăn cái miếng bánh này mà nó cũng có thể ra được hương vị khác nhau. Ví dụ như nếu chúng ta ăn phần táo trước thì đầu tiên sẽ là một hương táo rất là thơm, sau đó là một chút đắng đắng của cacao, một chút ngọt ngọt của caramel và cuối cùng là một chút bánh ngọt của phần bánh hạnh nhân. Mà kiểu nó hài hòa khủng khiếp ấy, kiểu táo, caramel xong rồi phần đắng đắng của sô cô la nó hợp với nhau khủng khiếp luôn ạ. Và sau tất cả những hương vị đó, cái thứ đọng lại cuối cùng cho chúng ta sẽ là một lớp táo caramel vì nó là thường là được ăn cuối cùng ấy. Trời ơi, siêu xuất sắc luôn ạ. Cảm ơn mọi người vì đã xem đến tận đây. Nếu như mọi người thấy thích video này thì hãy làm theo nha. Không cần thích like cũng được mà hãy làm theo đi vì nó ngon cực kỳ. Chúc mọi người sẽ thành công một cái bánh này. Và nếu như còn điều gì còn thắc mắc thì hãy bình luận bên dưới nha. Mình sẽ cố gắng để trả lời hết ạ. Giờ thì bye bye và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.